đối với những cái loài cây phổ biến. Dạ. Ví dụ như em chụp cây hoa hồng, Dạ. hay là em chụp cái cây quất, cây chanh, thì nó scan lên thì nó sẽ ra được. Nhưng mà nếu mà em chụp những cái cây rừng, ví dụ như cây sấu đây thì rất khó có thể định loại. Em muốn hỏi là thầy có ý kiến gì về những các ứng dụng để chụp ảnh sau đó định dạng ra tên thì thầy đã nói rồi. Em muốn hỏi tiếp là thầy có nghĩ rằng học sinh có thể dựa vào những cái ứng dụng này để đặt tên cho cây mà cùng tìm nhé? Thật ra những cái ứng dụng này mà để sử dụng thì nó chỉ là một cái kênh tham khảo thôi, chứ nó không thể trả về một cái kết quả chính xác được đâu. Đấy. Nên như thầy nói đấy, thì một số các cái loài cây phổ biến thông thường thì nó có thể trả được chính xác, nhưng các loài cây đặc thù như cây nhiệt đới chúng ta thì nó không có cái khả năng để trả một kết quả chính xác. Thì không biết là các em đã nghiên cứu nó kỹ về cái phần này chưa? Thì biết là cái cơ chế hoạt động của các cái app này chưa? Dạ, nghiên cứu chắc là qua ảnh đúng không? Em có biết nếu mà em tìm hiểu về các app ứng dụng thì em có hiểu rằng là cái cơ chế để tại sao nó trả kết quả cho mình hay không? Em chưa biết ạ. Nó rất, thật ra nó phải dựa vào một cái cơ sở dữ liệu. Đấy, cơ sở dữ liệu ví dụ như nó sẽ có một cái máy chủ của một cái tập đoàn nào đó, máy chủ. Thế tất cả các cái dữ liệu của mình chụp vào nó đều đổ về đây hết. Nó đổ về đây. Thế là nó có một cái máy xử lý dữ liệu. Thế nó trích từ cái này ra, nó so sánh. Nó so sánh thì nó mới trả về kết quả cho mình. Đấy, trả về kết quả cho mình. Và thầy nói tại sao mà cái cây phổ biến thì nó dễ. Tại vì là những cái cây này là người ta đã xây dựng cái cơ sở dữ liệu cho nó rồi. Cây hoa hồng, cây lúa vân vân. Đấy, thì khi mà các cái ảnh nó về thì nó so sánh ra chính xác, gần như là chính xác. Đấy, nhưng mà những cái cây rừng thì không ai up cái dữ liệu vào. Thế là nó cũng không thể trả được, nó chỉ trả ra một cái kết quả tương đối thôi. Hay cũng có thể là thầy đã thử rồi mà có thể nó sai hẳn chi chứ không phải là cùng nhóm chi đâu. Đấy. Em muốn biết về thầy thế nào về những điểm ưu điểm và khuyết điểm của ứng dụng so với chúng ta tìm một chuyên gia. Đấy, thật ra cái ưu điểm của cái ứng dụng này thì đấy là nó đưa ra một cái gợi ý kết quả rất nhanh. Đấy, rất nhanh. Và người tìm hiểu hay là học sinh có thể là dựa vào đấy để mình có cái loài A, nó trả mình một kết quả A. Nó là thuộc cái chi, ví dụ như chi phi cút chẳng hạn. Bây giờ mình lại quay lại đi tìm cái tài liệu của mình, các cái chi phi cút, xem là vậy thì cái loài mà mình chụp này, vậy thì nó có chính xác là cái loài này không, hay là nó lại xem với những cái loài khác. Đấy. Thì cái quan trọng là khi mà cái app này dùng ấy, thì cái mà thầy có thể khuyến cáo sinh viên là nó ra được cái chi Acacia, Ficus vân vân. Đấy, và từ cái chi này mình biết được cái địa chỉ rồi, mình mới vào cái tài liệu, các sách tra cứu, mình xem là vậy thì chính xác hay chưa. Có thể nó chưa chính xác đâu, và nó lại giống cái loài A, B, C khác ở trong cái nhóm này. Đấy. Còn một cái đấy là cái ưu điểm. Còn cái khuyết điểm như thầy nói là cái kết quả của nó không nếu mà dân về mặt khoa học thì người ta không chấp nhận. Vì là tại sao? Vì để mà định loại được một cái loại mẫu thực vật ấy, thì nó có cơ quan sinh dưỡng và nó có cơ quan sinh sản, có nghĩa là bao gồm lá, thân và có quả, có hoa. Đấy, người ta phải định loại dựa cho tổng hợp cả hai cái yếu tố này thì nó mới ra được một kết quả được coi là chính xác. Đấy. Thì đấy là cái mà ưu và nhược điểm của các cái app này. Đấy. Tuy nhiên ấy, thì theo quan điểm của thầy, mà như thầy trò ta, các bạn cứ hàng ngày các bạn cứ sử dụng cái này, các bạn up vào, nó up vào đây. Và chính những người dùng app này sẽ là người tạo nên cái bộ cơ sở dữ liệu này. Nó càng
phong phú hơn. đúng rồi. Phong phú hơn thì ở chỗ này không chỉ có máy tính người ta xử lý đâu, mà người ta lại có một cái ông chuyên gia. Ông xem các cái ảnh này, ông xem kết quả trả về này, liệu nó chính xác hay chưa, và người ta sẽ đưa ra một kết quả, cái app này nó trả về một cái kết quả tương đối chính xác, hay là nó chưa chính xác thì người ta lại điều chỉnh, cái ảnh này nó không phải là chi phi good mà nó là chi nào khác. Đấy, thì người ta chỉnh sửa và người ta lại xếp cái database này vào cái nhóm khác. Đấy là cái cách mà là những cái ưu nhược điểm của các app. Thầy có thể tư vấn gì cho những sinh viên đang muốn theo đuổi cái ngành của mình? Thật ra thì đối với cái chuyên môn về lâm nghiệp hay là chuyên môn về phân loại, thầy thì sâu về phân loại thực vật và nhận loại. Đấy, thì cái khuyến cáo các bạn, nếu mà để học tốt, ý em hỏi là học tốt hay là ý em hỏi là cho sự nghiệp sau này? What do you want the future? What do you advise? What do you mean? Like we good student or we for future after we done learn No, and we work? I mean, if there are still apps, what will happen to the experts in the future? Botany experts. What In can- botany experts. Okay, I know. Okay, here. Yeah, we can advise to us if we want to pursue botany. Đấy, thì nếu mà các bạn muốn theo đuổi để trở thành một nhà nghiên cứu về thực vật, đấy, thì có mấy cái thứ mà các bạn cần phải chuẩn bị. Cái kiến thức là thứ nhất, và cái kiến thức nền tảng đấy là kiến thức hình thái thực vật. Đấy. Các bạn phải hiểu được hình thái thực vật thì các bạn mới định loại được. Tại vì là cái phương pháp phân loại mà truyền thống nhưng mà nó không bao giờ nó lạc hậu, đấy là phương pháp hình thái so sánh. Nó so các lá với nhau, hoa quả với nhau và nó sẽ chỉ ra được. Đấy. Thì đấy là cái kiến thức nền tảng đầu tiên. Cái thứ hai nữa, đấy là chúng ta cũng cần phải cập nhật những cái kiến thức mà nó mang tính chất liên ngành. Ví dụ như phân tử, đấy, gen, ví dụ như là giải phẫu. Đấy. Đây là những cái hướng mà nó nghiên cứu sâu hơn, và cái dẫn liệu mà liên quan đến gen hoặc là dẫn liệu liên quan đến giải phẫu ấy, thì là những cái dẫn liệu nó rất chính xác. Đấy, nó bổ sung cho cái tính chính xác cho cái phương pháp hình thái so sánh của mình. Đấy. Thì đấy là cái thứ hai là cái kiến thức mở rộng. Đấy. Và cái thứ ba nữa là tất nhiên là các bạn tôi cũng khuyến cáo là cũng sử dụng các công nghệ. Đấy, sử dụng các công nghệ, ví dụ như là chúng ta vừa bàn đến các app. Đấy, chúng ta dành về nó và chúng ta biết sử dụng nó như là một công cụ để giới thiệu. Đấy, nó giới thiệu cho mình đến một cái kết quả nào đó nó có chính xác hay không. Đấy, tuy nhiên là cái quá trình sử dụng đó thì mình cũng phải biết lựa chọn là nó đúng hay là sai. Và cái nữa là các bạn phải có một cái bộ tài liệu tương đối chuẩn về mặt hình thái. Đấy, tôi nói ví dụ như ở Việt Nam thì thường chúng tôi dùng cái bộ đấy là Cây cỏ Việt Nam của Phạm Hoàng Hộ. Đấy, nó hơn 1000 trang, đấy, nó hơn 10.000 loài được mô tả ở đó. Đấy, ngoài ra thì chúng ta có thể tham khảo rất nhiều các cái tài liệu khác. Ở Việt Nam thì chúng tôi thường hay sử dụng cái Flora of China, đấy, thực vật chí Trung Quốc. Và trong đó thì cái cơ sở dữ liệu của họ cũng khá lớn. Đấy, và các cái tài liệu người ta mô tả, người ta cũng mô tả tương đối là chi tiết. Đấy. Và một cái nữa, đối với dân thực vật, để trở thành một chuyên gia đấy, thì các bạn phải
có cái gọi người ta gọi là tình yêu thiên nhiên. Dạ. Đấy, thích cây cỏ, và các bạn phải luôn luôn có cái tinh thần là vượt qua những cái khó khăn. Tại vì các bạn nếu mà trở thành chuyên gia thực vật thì không phải là chúng ta đi thu những cây mà quanh trường chúng ta đâu. Đấy, nó không bằng như thế đâu. Mà chúng ta phải lên rừng. Đấy, lên rừng thì các bạn chắc cũng đã từng trải nghiệm đi rừng rồi, phải không ạ? Có những nơi nó rất khó khăn, dốc cao vân vân. Đấy, phải đi nơi sâu xa thì chúng ta mới có được các cái mẫu. Đấy, nó để chúng ta nghiên cứu tính đa dạng. Đấy. Và là một chuyên gia thực vật thì sản phẩm của ông ấy là ông phải tìm ra được cái gì mới cho khu hệ thực vật. Đấy, một cái gì đó mới, loài mới cho khoa học thì tốt. Đấy, tuy nhiên là loài mới cho khu hệ thực vật. Đấy, có nghĩa là người ta đã công bố danh sách khoảng 1.000 loài ở khu vực này rồi, nhưng mình đến đây mình tìm ra thêm 2 loài nữa. Đấy là cái đóng góp của các nhà thực vật. Đấy. Thì đấy là những cái mà khuyến cáo với các bạn. Và một cái nữa, vì các bạn là những sinh viên quốc tế, học chương trình quốc tế, khả năng ngôn ngữ của các bạn tốt, thì để nhanh nhất là các bạn tìm lấy một chuyên gia ở nước ngoài. Các bạn có thể là thu mẫu, các bạn gửi sang cho người ta và nhờ người ta định loại, rồi dựa trên những cái mối quan hệ đấy mình mới bắt đầu phát triển cái mối quan hệ. Đấy, và người ta thấy các cái mẫu này khá là hay thì người ta mới sang. Tôi muốn sang Việt Nam để tôi nghiên cứu về khu hệ đấy, bạn là người chấp mối. Và khi mà các em đã contact được với người ta thì đấy là cơ hội để các em đi học được người ta. Đấy, thu mẫu, học cách thu mẫu, học cách phân loại, và đấy là cái nền tảng để các bạn sẽ có thể publish được các bài báo quốc tế. Đấy. Vì thật ra chuyên gia nước ngoài họ vào và người Việt Nam vào nữa thì publish một bài thì người ta rất dễ chấp nhận. Đấy, thì đấy là những cái lời khuyên đối với các bạn trẻ. Vậy thì thầy nghĩ gì về tương lai của ngành thực vật học? Thật ra thì đối với thực vật học của Việt Nam hay thực vật học của vùng nhiệt đới nói chung thì nó vẫn còn rất nhiều tiềm năng. Tiềm năng thì nó liên quan đến, nếu mà để định loại thì hầu hết các quốc gia đều đã xác định được những cái loài chủ yếu của khu hệ thực vật rồi. Tuy nhiên là vẫn còn những cái loài mới nếu mà chúng ta đi đến những nơi sâu xa, và thậm chí là có những cây, nếu mà các bạn đã đọc một cái tài liệu nào hôm vừa rồi, cách đây khoảng 1 tuần tôi đọc được, đấy là vườn quốc gia Bạch Mã, là cái cây xương dương xỉ gỗ dân chúng ta nhìn thấy nó mọc bao nhiêu lâu nay ở đấy, nhưng không ai biết đấy là cây gì. Và chỉ có một hôm vừa rồi là có chuyên gia giáo sư của Trung Quốc thì những cái giáo sư nghiên cứu sâu về cái bọn phơn, cái bọn thực vật thấp, thì ông chỉ ra đây là một cái loài mới trong khoa học. Rõ ràng nó tồn tại to, rất nhiều người nhìn thấy, nhưng mà dân chúng ta, không biết tên. chuyên gia chúng ta thì không có người nghiên cứu sâu về nhóm này, và người ta cũng không dám định loại hay là xác định đây là loài mới. Thì đấy là cái cơ hội cho các bạn trẻ. Đấy, và một cái tiềm năng nữa đấy là ngoài cái việc cái môn thực vật học ấy, bây giờ nó mang tính chất đa ngành. Đấy, thì chúng ta biết rằng là cái thực vật nhiệt đới ấy, là phần lớn là những cái cây có hoạt chất sinh học. Đấy, nó để làm thuốc. Và những cái bạn trẻ là bạn đi nghiên cứu sâu, những cái loài này thì vậy thì giá trị của nó là cái gì, phân loại hóa thực vật trong đấy xem là vậy thì các cái hoạt chất ra làm sao. Và đấy là cái cơ hội cho chúng ta phát triển. Đấy. Và nó thật sự là nó có ý nghĩa để nó phục vụ cho cuộc sống. Vì các bạn như em là người Việt, em biết rồi, là người ta thường nói là dân Việt thường chết trên đống thuốc. Thấy không? Cây thuốc đầy nhưng không biết. Đấy là những cái mà cái tiềm năng trong tương lai. Có một số là cây phổ biến, em muốn hỏi thầy về tên, em đã xác định đúng chưa? Thầy giúp em được không?
Em nói thầy cây này là làm chút. Cái này có phải cây khoai giấy tím không ạ? Khoai giấy tím thì không. Vậy thì cây này tên tiếng Việt là gì? Người ta gọi đến cây là cái giấy cảnh thôi, chứ còn giấy tím thì không phải. Giấy tím thì nó khác. Tím là nó giống như khoai môn ấy. Rồi. Khoai môn là cái cuống lá của nó màu tím. Đấy. Thì cái này người ta thường gọi là cây giấy, cái loại giấy cảnh. Đang đổi tên. Còn cây này em chưa biết tên cây này là gì. Thật ra cây này là cây nhóm dương xỉ thôi, chứ Gọi còn loài nào thì thầy cũng không phải chuyên gia định loại cái nhóm vì này. gọi nó là dương xỉ. Dương xỉ, nhóm dương xỉ. Đây là cây dâu da xoan. Dâu da xoan. Đây ạ. Cây bìm bìm, dây bìm bìm. Bìm Bìm. Đây cái giấy đúng không? Đúng rồi, đây. Có giống với cây đầu tiên hay là khác Không, nhau ạ? cái này là loài khác chứ. À, Cái này là thân củ, còn cây kia thân bò leo. đây là cây đại bi. Đại bi. Đại bi. Đại bi. Dạ. Tìm được cái đây phải hoa sim không ạ? Không, đây không phải sim. Đây là một loài của bọn mua. Cũng là mua. Chứ không phải sim đâu. Đây là chi của mua. Dạ. Mua thì nhiều loài, không biết loài nào. Tìm được đây là hoa bóng nước. Hoa bóng nước. Đây là hoa màu gà thì chắc là Đúng biết. rồi. Màu gà đỏ. Có Thế màu vì khác nó ạ? có màu gà trắng. Dạ, đây là hoa mua đúng không ạ? Đây là cây mua. Đây. Dòng bụt. Cái này thì em chưa biết tên. Cây này là cây thông đất. Nó có cao lên hả? Không, nó chỉ thế thôi. Đây. Nếu mà tốt hơn thì nó có thể dài khoảng 4-50 phân. Rồi. Nếu bò nhưng nó không cao hơn. Cái này cái hoa này. Cây này là cây bông ổi hay là hoa ngũ sắc. Cái hoa này nhé. Rồi. Cái hoa này là hoa bông ổi hay ngũ sắc, còn đây là rau ngót. Rồi mới hỏi cây hoa này cái lá này. Bông ổi hay ngũ sắc. Thuộc họ cỏ roi người. Cái này thì em chưa biết tên. Cái này nó thuộc cái nhóm bọn ngải. Tên ngải. Tên thì thầy cũng không rõ. Cái này dứa đúng không? Dứa dại. Dứa dại. Cái này thì em không biết tên. Cây này là cây bùm bùm. Thế bảo là cho này vào nó đốt nó cháy to lắm. Cháy gì đâu. Cây quả. Thì là hoa mua vẫn là mua. Cái này cây cọ. Cọ lá xẻ. Bởi vì nó có mấy loài cơ. Cọ bầu, cọ lá xẻ. Cây này cây gì? Cây này là cây hoa bướm. Hoa bướm. Không phải hoa cúc đúng không ạ? Không, nó thuộc cái họ cúc thôi nhưng người ta gọi là hoa bướm. Rồi. Cái này. Cái này croton. Thầy chỉ biết chi của nó là chi croton. Croton của Euphorbiaceae, ba mình gọi. Croton. You know croton? No, but it's fine if that's his answer. Cái này. Cái lưỡi hổ. Nên gọi là lưỡi hổ vàng đúng không? Cũng được đúng không? Cái này. Thùa lá hẹp. Sẽ vẫn bìm bìm. Đây phải cây dầu vào á. Không, cây này là cây gì nhỉ? Tự nhiên thầy quên. Cây thiết mộc lan. Thiết mộc lan. Cây cảnh. Cái này. Cái lá bỏng. Bọc tía đúng không? Đây là hoa mẫu đơn đúng không? Đúng rồi, đơn đỏ. Đơn đỏ. Đây phải đinh lăng không? Đinh lăng đúng không? Đinh lăng lá nhỏ.
dây run. Run phụ được dây run. Cây này Cái này nó cũng thuộc cái nhóm của cái bóng nước kia, nhưng mà tên loài thì thầy không rõ. Nó cũng cùng cái nhóm của cái cây bỏng kia kìa, rồi. cùng cái họ đấy. Nhưng mà Hoa hồng thì rõ rồi. you finish, what do you want more? It's What do fine. you want to ask more? Nothing. You can. Ok. Cảm ơn thầy. Ừ. Thank you